Chào mừng mọi người đã quay trở lại với chương trình Live Job Uptime. Và trong tập ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu vị trí Business Analyst, là một người đóng vai trò quan trọng trong quá trình xây dựng, phát triển và vận hành sản phẩm. Và mình là Chi Trần, là một thành viên đến từ team BA và cũng là host của chương trình ngày hôm nay. Và tập ngày hôm nay sẽ không thể diễn ra được nếu chúng ta thiếu đi hai vị khách mời rất là đặc biệt đến từ team BA của Time. Và xin giới thiệu anh Long Trần, Business Architect, và chị Linh Mai là Senior Business Analyst. Business Analyst là một vị trí khá là phổ biến trong thời gian gần đây, và đặc biệt là trong các công ty về lĩnh vực công nghệ. Business Analyst hay còn được gọi ngắn gọn là BA và được dịch sang tiếng Việt là chuyên viên phân tích nghiệp vụ. BA có một sứ mệnh là phải đảm bảo giữa stakeholder và development team phải cùng hiểu vấn đề theo một hướng. Vậy thì có bao giờ anh chị đã thắc mắc là liệu những người trong cùng một team là team BA họ có bao giờ hiểu một vấn đề và có những cái quan điểm giống nhau về ngành nghề BA hay chưa? Và để có thể kiểm tra được cái sự hiểu nhau thì chúng ta sẽ cùng chơi một trò chơi nho nhỏ. Và ngày hôm nay thì em có chuẩn bị một bộ câu hỏi, và những câu hỏi này đều là những khái niệm cơ bản trong nghề BA. Thì đáp án ở đây chỉ có hai đáp án. Sau khi mà đưa ra được câu trả lời mà hai chị đưa ra đáp án giống nhau thì có nghĩa là cả hai người đang có một cùng cách suy nghĩ về ngành nghề BA. Còn nếu mà hai đáp án hai người đưa ra có sự khác nhau thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu là tại sao mỗi người lại có một suy nghĩ khác nhau như vậy. Vậy thì em sẽ phép gửi mỗi người một bảng. Vậy thì chúng ta sẽ đi đến câu hỏi đầu tiên. Câu hỏi đầu tiên, Business Analyst và Business Analytics có khác nhau hay không? Yes. Em thấy là cả hai anh chị đều đưa ra đáp án là yes. Thì không biết là sự khác nhau ở đây là gì vậy anh Long? Sự khác nhau ở đây là theo cái kinh nghiệm của mình đó, thì Business Analyst là những người sẽ giải quyết những vấn đề mang tính hiện tại, những cái đang có những cái requirement hoặc là những cái feature nào đó mà mình cần phải xử lý. Còn cái người Business Analytics á, thì người ta sẽ liên quan đến nhiều về tương lai, nghĩa là cái mục đích cuối cùng đó là sẽ đến coi cái tương lai mình sẽ cần phải làm như thế nào, cần phải làm gì, thì có khả năng người ta sẽ dựa vào ví dụ như số liệu về dữ liệu hay là gì đó, nhưng cái đích đến của họ sẽ khác với là đích đến của người của Business Analyst. Chị thấy cái cách giải thích của anh Long là cách giải thích ngắn gọn và có thể là đã tóm gọn khá đầy đủ cái điểm khác nhau giữa hai người chơi. Chúng ta sẽ tiếp đến câu hỏi thứ hai. Anh chị có đồng tình với ý kiến cho rằng BA cần phải có kiến thức về IT để có thể tham gia trong quá trình đề xuất giải pháp kỹ thuật hay không? Vậy là chúng ta có đáp án giống nhau. Vậy thì có nghĩa là kiến thức BA là không phải kỹ năng bắt buộc của một BA. Chị nghĩ là như vậy. Nó không phải là một cái điều kiện bắt buộc, nhưng nó cũng sẽ là một cái yếu tố khá là lợi thế, nên là lợi thế khi mà bạn làm công việc BA. Thực tế ở trên thị trường ấy, thì sẽ có một số công ty họ có ghi hẳn ra là họ cần tuyển tinh của BA, thì khi đấy cái người BA sẽ bắt buộc phải có kiến thức, có background về IT. Thế nhưng hầu hết đa số các công ty và kể cả là cụ thể là Việt Nam thì cái kiến thức IT nó chỉ là một lợi thế thôi. Bạn không cần phải biết code, nhưng cái bạn cần biết đấy là những cái bạn sẽ nên cần phải quen thuộc với những cái thuật ngữ ở trong IT. Cái ví dụ như là tích hợp là gì, nên biết những cái kiến thức đó, thì khi trao đổi với cả developer thì bạn sẽ có thể hiểu mọi người nhanh hơn, đúng rồi, và có thể hỗ trợ được nhiều hơn trong cái quá trình mà các bạn ý xây dựng những cái giải pháp phần mềm. Nhưng nó không chắc chắn, nó không phải là một cái điều kiện bắt buộc phải có. Các chị hiểu, các chị nghĩ thế không? Anh có không biết anh Long có cùng suy nghĩ giống như chị này? Dạ, mình có cùng suy nghĩ, nhưng mình bổ sung một cái điểm đó là mình trong cái quá trình số hóa ngành ngân hàng này á, thì mình sẽ thường á, mình sẽ không có tự làm tự phát triển một hệ thống đầy đủ từ đầu đến cuối. Mình sẽ làm việc với lại các bên liên quan khá nhiều. Ví dụ như mình sẽ cần có hệ thống core banking, mình cần tích hợp với hệ thống core banking, mình sẽ tích hợp với hệ thống quản lý rủi ro. Thì trong quá trình mình làm việc với những bên đó thì cái nghĩa là cái cách thức mình trao đổi với nhau đó thường là ngôn ngữ về mặt IT. Thì mình có những cái kiến thức về mặt IT thì nó sẽ mang lại lợi thế cho mình để mình đẩy cái tiến độ của cái quá trình tích hợp. Thứ hai là mình đẩy cái chất lượng của quá trình tích hợp. Tại vì hai người nói chung một ngôn ngữ thì cái nghĩa là cái việc truyền tải thông tin này chính xác hơn. Chị cũng vừa nghĩ ra thêm một cái nữa, đấy là khi mà mình có nhiều kiến thức về IT, mình sẽ thường có xu hướng suy nghĩ như một việc riêng, đúng không? Thì đấy là một cái mà BA không nên bị bias, không nên nhìn theo hướng lập trình viên quá nhiều. BA chính là người ở giữa, nên là BA cần phải nhìn rất là đa chiều để phân tích các cái vấn đề. Thế nên đôi khi có quá nhiều kiến thức về IT cũng chưa chắc đã là một cái lợi thế tốt cho BA đâu. Yeah. Vậy chúng ta sẽ cùng chuyển sang câu hỏi thứ ba. Câu hỏi thứ ba là có một vài người
có ý kiến là BA đóng vai trò như một thông dịch viên, chỉ đơn giản là lấy yêu cầu từ stakeholder và chuyển qua cho development team là ra được một sản phẩm hoàn chỉnh. Thì không biết là anh chị có đồng tình với ý kiến hay không? Wow, chúng ta lại có thêm một câu hỏi có cùng một đáp án. Anh Long, không biết là anh có suy nghĩ gì về cái ý kiến như này? Thì cái này nó giống như là một cái practice trong cái thị trường công nghệ thông tin mà nó dạng như là từ 10 năm về trước. Ví dụ như khi mình làm cái bản chất của thị trường Việt Nam nó là đến từ cái việc là mình nhận outsource từ các bên về. Thì trong quá trình mà mình nhận outsource từ những cái công ty bên nước ngoài về đó, thì thường cái cách làm việc đó, họ sẽ đưa cho mình một cái bản requirement khá là đầy đủ, và trong đó nó chỉ còn một vài những chi tiết nhỏ thôi. Nó như là một vài những chi tiết nhỏ mình cảm thấy nó không phù hợp, mình sẽ nói chuyện với người ta thôi. Nhưng mà đại đa số là thông tin đã đầy đủ và có thể làm được rồi. Thì cái đó nó đi theo cái nó hình thành cái mindset làm việc của mình trong ngành công nghệ thông tin, là ok, là bên kia người ta đưa thông tin cho mình về thì mình sẽ làm sao đó mình dịch lại thành cái hệ thống cái functional requirement cho bên dev nhà mình thôi. Thì bên dev nhà mình sẽ take cái đó và implement xong rồi. Nhưng mà trong cái thế giới product á, thì thường những cái đến với mình đó là thiên về mặt idea, ý tưởng là chính, và từ cái ý tưởng đó là sao mình có thể dựng thành những cái gọi là có thể implement được, có thể build được, thì nó phải trải qua một quá trình gọi là phân tích và thiết kế. Thì cái người mà làm trong cái lĩnh vực product đó thì họ sẽ phải suy nghĩ nhiều hơn, người ta phải làm sao đó là ok, phải coi nghiên cứu thị trường hay là làm user research gì đó để mà ra được những cái thứ mà mình kêu là mình mong muốn mình làm. Thì cái scope work nó sẽ lớn hơn, nên nó không đơn thuần chỉ là ok nhận requirement ai đó hay là nhận thông tin ai đó và dịch lại cho bên tiếng này nhà bên mình là nó xong. Thì cần nhiều hơn như vậy. Em cũng đồng tình ý kiến của anh Long. Không biết chị Mai có bổ sung thêm? Anh Long, chị nghĩ là đã nói rất đầy đủ rồi. BA là một người khá là có tiếng nói nha, trong tất cả các project, chứ không phải chỉ là người trao đổi trao đổi truyền đạt lại thông tin. Vẫn đang có nhiều người đang có một cái suy nghĩ như vậy, thì họ cũng đang có một cái định kiến là vậy thì trong tương lai ngành BA sẽ mất đi, tại vì developer họ có thể giao tiếp trực tiếp với các stakeholder, không cần BA nữa. Không biết là anh chị có đồng tình hay không? Ok, vậy là câu trả lời cho câu hỏi này là anh chị không đồng tình với ý kiến. Thì không biết là cái lý do gì mà chị không đồng tình với ý kiến cho rằng là BA sẽ không thể mất đi được trong môi trường product? Thực sự thì chị đã nghe cái câu này rồi. Có người đã nói với chị là BA là không phải là người đưa ra yêu cầu, không phải là người tạo ra bài toán, không phải là người giải quyết nó, không phải là người thực hiện cái yêu cầu đó. Thế nên là thực sự có cần BA không? Thì theo chị hiểu, theo chị nghĩ thì những cái công ty mà ví dụ như họ thuộc những cái lĩnh vực đơn giản, những cái domain không phức tạp, những cái phần mềm không có quá nhiều feature, không quá nhiều tính năng hay quá nhiều những cái quy trình phức tạp ấy, thì maybe có thể trong tương lai sẽ không cần BA nữa, khi mà các bạn lập trình viên có thể giao tiếp trực tiếp với cả khách hàng, với cả người đưa yêu cầu, với cả PO. Thế nhưng đối với những cái lĩnh vực phức tạp như banking thì chị nghĩ là nếu không có BA sẽ rất là khó để có thể chuẩn chỉnh tất cả các cái quy trình, hay là để có thể giao tiếp tốt giữa các bên kỹ thuật và bên nghiệp vụ. Thế nên là BA nếu muốn biến mất thì sẽ còn rất là lâu nữa. Nhưng chị vẫn nghĩ BA là một người khá là ổn định, gọi là gì ta, khó có thể thay thế được. Thì em cũng đồng ý với ý kiến của chị Đinh Mai là BA khó có thể thay thế được ở trong tương lai. Thì cơ bản thì cái công việc của BA với cả developer là hoàn toàn là tách biệt và khác hẳn nhau. Nó không có gọi là bị overlap hay là bị trùng lặp gì cả. Tại vì BA là họ sẽ nặng về khoản giao tiếp và phân tích, trong khi đấy là developer họ sẽ nặng về khoản là xây dựng và thiết kế phần mềm. Nên là mối quan hệ ở đây là mối quan hệ gọi là tương tác hỗ trợ nhau, chứ không phải là mối quan hệ chịu lương nhau. Nên nếu mà để nói là BA có dễ dàng bị mất đi hay không, em nghĩ câu trả lời là không. Mà nếu mà giả sử BA có mất đi thì em nghĩ là nó sẽ sớm xuất hiện một cái vị trí nào đó, nó cũng có một cái nhiệm vụ công việc giống như BA xuất hiện và thay thế cho cái tên của BA. Và biết anh Long, anh có muốn bổ sung thêm ý kiến hay là một góc nhìn nào khác với ý kiến anh không? Anh bổ sung một cái điểm là ở trong suốt mười mấy năm làm việc mình thấy có hai cái góc nhìn
Thứ nhất là góc nhìn của developer á, là thường là nó thiên về cái mảng gọi là làm thế nào để làm cái việc đó là how to do. Còn BA mình nó sẽ nặng về cái gọi là what to do, nghĩa là mình sẽ define coi là những thứ mình cần phải làm là gì. Thì hai cái paradigm đó nó khá là khác, và nó yêu cầu cái độ focus, cái mức độ tập trung nó cũng khác nhau luôn. Nghĩa là những cái mà bên phía dev á, thường nó sẽ nặng á, là họ sẽ coi là ok, về mặt technology trong thời điểm này nó có những cái advantage nào, rồi bên phía mình có thể tận dụng được gì từ những cái advantage đó, mình build cái sản phẩm mình nó tốt hơn như thế nào đó. Còn bên phía BA nó sẽ là ok, làm có cách nào để mình tối ưu những cái sản phẩm của mình hay không, có cách nào mình có những cái suy nghĩ khác biệt để mình tạo ra những cái điểm nổi trội hơn trong quá trình mình xây dựng sản phẩm hay không. Nên hai cái góc nhìn đó thường là nó sẽ bổ sung với nhau chứ nó không có chỉ phim như em nói. Ba thành viên của team BA đang gọi là chung trên một con thuyền, thực sự là hiểu nhau và có cùng một quan điểm về ngành BA. Và đến bây giờ thì là chúng ta đã đi qua 4 câu hỏi rồi, và hiện tại là cái đáp án mà mọi người đưa ra trong 4 câu hỏi hiện tại đang khá là giống nhau. Và chúng ta sẽ còn một câu hỏi nữa, cũng là đồng thời là câu hỏi cuối cùng. Anh chị có nghĩ rằng BA là một công việc phù hợp cho người hướng nội hay là phù hợp cho người hướng ngoại? Tại vì ở trên bảng hiện tại mình chỉ có đáp án là yes and no thôi. Thì em sẽ quy định như thế này là yes nó sẽ tương ứng với là hướng ngoại, còn no sẽ là tương ứng với hướng nội. 1, 2, 3. Hiện tại em đang thấy cách mà mọi người dơ bảng hơi khác, nó có vẻ là theo hướng là trung lập. Thì không biết là đáp án của anh Long là gì ạ? Mình sẽ nghĩ là nó là cái nó yêu cầu thế mạnh của cả hai, nó không có phải là thiên về hẳn cái này hoặc thiên về hẳn cái kia. Nghĩa là em cảm thấy là một BA họ sẽ cần phải có sự trung hòa giữa cả hướng nội và hướng ngoại, chứ không phải là nhất thiết là tập trung vào một khía cạnh là hướng ngoại riêng, hướng nội riêng. Vậy còn chị Linh Mai thì sao ạ? Không biết chị có cùng quan điểm suy nghĩ với anh không? Em tại vì em thấy cách chị đưa ra đáp án cũng hơi giống anh không? Đúng rồi, chị cũng không nghĩ là cái công việc này nó phù hợp cho người hướng ngoại hẳn hay là hướng nội hẳn. Kiểu bây giờ mình có cái khái niệm ambivert, là người vừa hướng nội vừa hướng ngoại, hướng lung tung ấy. Đấy, tại vì bản chất là cái công việc BA ấy sẽ cần phải giao tiếp tốt, thì có vẻ sẽ hợp với những người hướng ngoại đúng không? Và đôi khi lại cũng sẽ cần phải làm việc rất là tỉ mỉ, phân tích rất kỹ yêu cầu, có vẻ như hợp với những người hướng nội. Nhưng lại theo chị hiểu, theo chị nghĩ thì cũng không ai nói là những người hướng nội họ sẽ không giỏi giao tiếp. Họ có thể không giỏi giao tiếp bên ngoài, không giỏi nói những câu chuyện phiếm với cả những người xung quanh, nhưng mà trong công việc họ có thể có cái, khi mà họ có một kiến thức tốt, có cái nền tảng, những kỹ năng tốt, thì họ hoàn toàn có thể giao tiếp rất là hiệu quả với các bên trong công việc. Và đồng thời thì những cái người hướng ngoại cũng không ai bảo là họ không có chiều sâu, cũng không thể nói như thế đúng không? Họ vẫn sẽ có thể, ngoài những cái lúc mà họ ra ngoài vui vẻ đi chơi, thì khi mà họ cần tập trung vấn đề gì đấy, họ hoàn toàn có thể tập trung như những người hướng nội, hoặc có thể hơn. Nói chung là chị không nghĩ là đó là một cái yếu tố quyết định xem là họ có làm giỏi công việc họ không, mà nó sẽ là quyết định bởi những cái kỹ năng khác, những cái yếu tố khác. Em hiểu được câu trả lời của chị. Có nghĩa là mình không có một cái định kiến rõ ràng là BA sẽ là phù hợp cho người hướng nội hay là hướng ngoại. Vì kể cả người hướng nội hay hướng ngoại, họ đều có một cái tố chất bên trong của những cái của cái bên đối lập của bên trong mình, chẳng qua là lặn xuống không rõ ràng bởi cái bề ngoài. Em cũng rất là đồng tình với hai đáp án của anh chị đưa ra. Vậy là phần board game đến đây là kết thúc. Cảm ơn anh chị đã tham gia trò chơi này. Hiện tại trên thị trường có khá là nhiều khái niệm về BA là IT BA, non-IT BA, Product BA và Outsource BA. Vậy thì không biết giữa những khái niệm này nó có một cái sự khác nhau như thế nào với anh em? Hồi xưa nếu mà mình nhìn lại cái quá trình phát triển của cái ngành công việc này thì đầu tiên là BA trước. Thì ví dụ như mọi người để ý là cái thời ngân hàng mà trước khi được số hóa mạnh mẽ giống như thời điểm hiện tại thì mình sẽ vẫn có những người là đang gọi là define những cái nghiệp vụ ngân hàng. Ví dụ như là một cái người kia đến quầy để người ta gửi tiền vào tài khoản thì nó sẽ có một cái process chẳng hạn như là ok, phải ký giấy tờ như thế nào, là cần có form giấy như thế nào, rồi ai cần phải làm gì. Thì những công việc đó là cái người BA người ta đã define rồi. Thì chẳng qua là trong cái thời điểm hiện tại thì nó sẽ có một cái mức độ gọi là chuyển dịch về cái công nghệ thông tin khi bắt đầu mình số hóa ngành ngân hàng, số hóa ngành tài chính này. Thì trong quá trình mình số hóa thì những cái process của mình nó sẽ được số hóa theo. Ví dụ như là ok, quá trình thay vì hồi xưa mình phải đến quầy để mình nạp tiền đúng không, thì bây giờ mình có thể ngồi nhà để mình thực hiện cái thao tác đó. Thì cái người BA
trong cái thời điểm sau này á, trong quá trình mình chuyển giao đó thì họ bắt đầu họ phải cập nhật những kiến thức về mặt công nghệ thông tin, họ làm sao đó họ hiểu những cái khái niệm cơ bản về mặt công nghệ thông tin thì có thể xây dựng hệ thống. Thì trong quá trình mà xây dựng hệ thống á, thì có một cái chuyển dịch nhất định là ok, người BA nằm đây thì họ sẽ chuyển dịch qua IT nằm đây, thì họ vẫn có xu hướng là ok, vẫn cái công việc chính của họ vẫn là về nghiệp vụ, nhưng mà họ sẽ cần phải biến cái nghiệp vụ đó thành số hóa thì thành là ITBA. Rồi cái product và outsource thì cái này là cái như hồi nãy mình nói trong cái chia sẻ ban đầu á, thì hồi xưa á, cái môi trường công nghệ thông tin ở trong thành phố Hồ Chí Minh hoặc là Việt Nam mình nói chung á, là nó bắt đầu từ outsource, có nghĩa là mình nhận được requirement ở đâu đó mình làm, và sau này mình mới bắt đầu khi mà trong Việt Nam mình tự xây những cái hệ thống, tự cái product để mình dạng như là mình bán trên thị trường á, thì mới có người ta chuyên sâu về mặt product, đúng không? Thì trong quá trình đó họ sẽ cần có những người có product mindset, cái product sẽ đến từ mặt ý tưởng, từ mặt user research sau đó, và sau đó mình mới biến những cái đó thành những cái gọi là chức năng mà mình có thể implement được và mình có thể deploy được. Thì nó sẽ có cái sự khác nhau là outsource thì thường á, cái requirement nó đến mình là nó khá đầy đủ rồi, còn outsource thì mình phải suy nghĩ nhiều hơn, suy nghĩ từ thời điểm đầu, và sau đó khi mà mình có được cái sản phẩm nó được launch rồi thì mình phải làm sao để improve sản phẩm liên tục, thì cái đó là sự khác nhau. Vị trí BA nào mà công ty tham để tham người khác? Nó sẽ là một chút của chỗ này cộng với một chút của chỗ khác. Ví dụ như mình nói là mình sẽ cần có một người ta không phải đơn thuần chỉ là người chuyên viên nghiệp vụ nữa, mà họ sẽ cần phải có background về công nghệ thông tin, và đồng thời mình sẽ yêu cầu người đó có product mindset, có nghĩa là mình không có cái starting point của mình không phải là ok nhận requirement và đưa cái requirement xuống cho dev, mà mình sẽ nhận cái mình nhận sẽ là một ý tưởng nào đó và mình triển khai cái ý tưởng nó thành về mặt gọi là sản phẩm mặt công nghệ thông tin để mình build, mình deploy. Thì nó sẽ là một chút của cái product BA và là một phần của cái IT BA. Như anh nói thì là công ty mình đang hướng đến là một BA mà có sự trung hòa giữa product BA và IT BA. Vậy thì em nghĩ là cũng sẽ có nhiều bạn có một thắc mắc là không biết thì những bạn mà không có background về IT, chưa có một tí gì knowledge về IT cả, không biết là bạn có khả năng hay là có cơ hội có thể tham gia vào công ty mình không? Nó sẽ tùy vị trí. Ví dụ như cái vị trí đầu tiên của mình là associate thì mình sẽ không có require là ok bạn có quá nhiều background về mặt công nghệ thông tin, rồi cái đó mình sẽ training cho các bạn. Thì những người ở vị trí khác, ví dụ như là senior hoặc gì đó thì mình sẽ yêu cầu cái đó cao hơn, nhưng mà vị trí associate đó thì mình sẽ chấp nhận một cái starting point nó thấp thôi, mình sẽ training cho những người đó khi đi lên. Vậy chị Linh Mai, không biết là công việc chính của BA tại Thang thì nó sẽ có cái đầu việc như thế nào? Là một BA ở Thang thì bạn sẽ có cơ hội được tham gia từ đầu đến cuối một dự án ấy. Từ đầu dự án đấy là những cái bước ngay từ đầu tiên luôn ấy, đấy là khi mà các cái stakeholder sẽ là bên phía business, cũng có thể là bên phía rủi ro, quản trị rủi ro hay là pháp chế của ngân hàng sở tại, thì sẽ đưa ra một cái yêu cầu để có thể là phát triển một cái sản phẩm mới, hoặc cũng có thể là để cải thiện một cái quy trình hiện tại. Thì trong cái quá trình hình thành yêu cầu đấy, BA sẽ tham gia trong những cái buổi họp với stakeholders, và đóng góp của BA trong những cái cuộc họp đó là gì? Là mình sẽ có cái nhìn từ phía hệ thống, mình sẽ có kiến thức về tổng quan hệ thống chung để đánh giá xem là cái yêu cầu mà những stakeholder đưa ra cho mình nó đã chặt chẽ về mặt logic hay chưa, nó có khả thi về mặt triển khai hay không. Mình sẽ có những cái bước đánh giá sơ bộ nha, trước khi mà đến với team phát triển, và sau đó là sẽ đặt nó trong một cái tổng thể hệ thống hiện tại để đánh giá xem là nó sẽ có ảnh hưởng gì đến những cái tính năng hiện tại mình đang có, đến cái quy trình hiện tại, và có ảnh hưởng gì đến các cái bên thứ ba. Đó thì mình sẽ đánh giá được những cái bước đầu như thế. Và sau khi đã hình thành được cái yêu cầu từ phía stakeholder rồi, BA sẽ là người document lại, đó là viết ra những cái tài liệu đầu tiên và sẽ dần dần chi tiết dần trong quá trình mình làm việc. Thì các cái tài liệu đấy nó sẽ bao gồm ví dụ như là các cái quy trình, mình sẽ từ những cái yêu cầu gạch đầu dòng, có thể từ gạch đầu dòng của stakeholder, mình sẽ ghép nó vào thành một cái quy trình từ các bước như thế nào. Sẽ có customer journey là khi một khách hàng tương tác thì nó sẽ đi qua những cái bước như thế nào, và kể cả những cái phần phía hệ thống sẽ có những cái quy trình như thế nào, và sẽ break nhỏ nó ra, chia nhỏ ra thành những cái story. Và sau khi mà đã hình thành được cái yêu cầu rồi, mình đã cân nhắc tất cả các yếu tố liên quan rồi, mình sẽ mang tới cho đội lập trình, mình sẽ giới thiệu cho đội lập trình để các bạn ấy nắm được yêu cầu. Và cái chỗ này BA sẽ rất quan trọng
để làm sao cho những cái yêu cầu từ phía stakeholder khi đi đến đội ngũ lập trình viên nó sẽ vẫn là một yêu cầu như thế, nó chỉ chi tiết hơn thôi chứ nó không được lệch đi một chút nào hết. Có nghĩa là yêu cầu của stakeholder như thế nào thì mình sẽ cần phải đáp ứng như thế. Những cái gì không đáp ứng được nó sẽ có thể là về mặt hệ thống hoặc là một số cái hạn chế của hệ thống hiện tại đi, thì mình sẽ cần phải trao đổi lại với stakeholder, mình sẽ cần phải đàm đạo, nói chung là sẽ phải negotiate nha, để làm sao đi đến một cái phương án tối ưu nhất về cả mặt nghiệp vụ lẫn mặt phần mềm đó. Và trong cái quá trình team phát triển phần mềm ấy, họ làm việc chi tiết thì sẽ rất nhiều các tình huống sẽ phát sinh những cái ví dụ như là cái điều mà từ ban đầu mình có thể không nhìn ra được, mình cũng không hình dung được nó lại có những cái trường hợp éo le như thế nó xảy ra chẳng hạn, thì mình sẽ cần phải ngồi lại phân tích cùng với cả đội ngũ lập trình viên và mình sẽ đề xuất ra những cái giải pháp như thế nào đấy, những cái cách mà làm sao để vẫn giải quyết được bài toán nhưng vẫn sẽ đáp ứng được. Và đồng thời ví dụ trong trường hợp có những cái thay đổi nó làm ảnh hưởng đến cái bài toán ban đầu thì mình sẽ cần phải thảo luận lại với cả phía stakeholder hoặc là với cả PO thôi để giải quyết được những cái vấn đề phát sinh đó và đảm bảo là cái tiến độ dự án nó được đảm bảo, cũng như là những cái yêu cầu ban đầu, những cái yêu cầu từ phía stakeholder được fulfill, được hoàn thiện. Vậy thì có thể thấy được rằng là BA đóng vai trò rất là quan trọng từ lúc mà dự án mới hình thành cho đến lúc mà dự án được launch đến end user. Vậy thì không biết là trong cái quá trình mà BA làm việc như vậy thì những kỹ năng nào mà chị cảm thấy là cần có ở một BA tại sao? Là một BA nói chung theo chị thì sẽ cần có một số cái tố chất cơ bản nhưng mà khá là quan trọng. Thứ nhất đấy là cái lối tư duy logic theo chị hiểu đó là cách mà các bạn ấy có thể kết nối những cái vấn đề nhỏ thành một cái bài toán lớn. Có một cái ví dụ mà anh Long từng đưa ra em thấy khá là gần gũi và dễ hiểu, đấy là biểu hiện của một người có tư duy logic tốt là họ chơi giỏi trò Sudoku, là họ biết cách kết nối số ở các dòng, các cột và một cái ô vuông để biết được là số nào cần phải nằm ở ô nào để cho nó có logic nhất. Đó thì đấy là một cái biểu hiện, cái yêu cầu tiên quyết. Cái đó là một trong những cái ví dụ điển hình mình hay đưa ra cho mọi người khi mình nói là cách kết nối thông tin ấy. Nhưng mà cái Sudoku nó có một cái hạn chế là nó chỉ có một lời giải thôi, nên thường trong BA nó còn có những kỹ năng khác nữa mà thường mình sẽ yêu cầu kiếm ra những cái lời giải khác. Thì cái Sudoku bản chất là nó giúp mình kết nối và nó đưa ra một cái gọi là cái flow thinking mình cảm thấy rất là ưng ý. Nhưng mà không nên dừng tại đó mà mình sẽ cần phải triển khai cái đó thành những cái level tiếp theo, là trong cái bối cảnh như vậy, trong những cái điều kiện ban đầu như vậy, mình có cách lời giải nào khác hay không. Cái đó nó dẫn đến cái tình huống khác, một skill khác của BA mà cần phải có là cái critical thinking hay là tư duy phản biện á. Tư duy phản biện đấy là cái cách mà mình sẽ có thể nhìn một cái sự việc đa chiều, luôn luôn nghĩ xem là ngoài cái cách giải này mình còn cách giải nào khác hơn không. Và ví dụ khi mà có hai phương án thì đâu là điểm mạnh điểm yếu của từng phương án, và nó sẽ gần như sẽ không có phương án nào là phương án duy nhất, cũng không phải là phương án đúng nhất, nó sẽ là phương án phù hợp nhất. Các chị hiểu là như vậy thì nó sẽ là một cái skill rất là quan trọng. Thường trong cái phần mềm của mình nó hay có những cái góc nhìn là đây là cost về mặt implementation, đây là benefit về mặt business. Thì trong những tình huống á, mình sẽ có nghĩa là khi mà mình nói là cái business value của mình nó có nhiều hay không, và cái đánh đổi của nó là về mặt cost implementation đó, thì trong quá trình mà mình kết nối thông tin đó, mình sẽ ra một cái phương án hoặc là nhiều phương án thì nó sẽ xoay quanh hai cái góc nhìn đó thôi. Và vấn đề là cái góc nhìn nào nó sẽ nhiều hơn. Ví dụ như mình nói ok cái này nó sẽ mang lại business value khá là nhiều nè, nhưng đồng thời của nó cái cost implementation nó rất là lớn. Hoặc là có những tình huống là cái cost implementation nó vừa phải nhưng mà cái business của nó cũng mang tính chất vừa phải, nhưng mà nó đáp ứng được cái nhu cầu của business rồi. Thì cái khó trong những thời điểm đó là mình phải make được một cái decision và cảm thấy là ok tất cả mọi bên đều đồng thuận. Tiếp theo chị nghĩ có một cái kỹ năng khá là quan trọng là kỹ năng giao tiếp. Như chị nói lúc nãy, không nhất thiết giao tiếp giỏi là phải một người hướng ngoại, đúng không? Mà có rất nhiều các mối quan hệ. Mà giao tiếp ở đây về cơ bản là bạn biết cách đặt câu hỏi, biết cách hỏi đúng câu hỏi đúng lúc, và khi mà được hỏi thì bạn sẽ biết cách trả lời đúng trọng tâm. Tại vì khi mà mình
cần phải làm rõ yêu cầu trong một dự án nào đó thì mình sẽ cần phải đặt ra khá là nhiều câu hỏi cho các stakeholders. Vì đôi khi những cái người mà họ quá thuần về nghiệp vụ ấy, họ sẽ chỉ biết là họ cần phải giải quyết những vấn đề này thôi, họ không thể nhìn ra được là bên cạnh cái bài toán họ cần giải quyết nó sẽ bị ảnh hưởng như thế nào. Thì BA sẽ cần là người có thể đặt ra những cái câu hỏi rõ ràng và đầy đủ chi tiết để có thể có một cái yêu cầu rõ ràng và hoàn chỉnh nhất. Còn ở Tham thì giao tiếp tiếng Anh cũng là một yêu cầu bắt buộc nha. Yes. Tại vì ở Tham thì các bạn sẽ làm việc với các stakeholder từ rất là nhiều quốc gia. Có như chị từng làm với các bạn người Nam Phi, có cả người Anh, Philippines, Indo. Chị làm việc với một bạn PO Indonesia, có cả một bạn Ukraine nữa. Thế nên là có thể nói là hàng ngày sẽ phải giao tiếp bằng tiếng Anh. Bạn không cần phải nói tiếng Anh quá hay, nhưng mà cần phải có giao tiếp tốt nha. Còn gì nữa không anh Long ha? Ok, nếu bạn có những kỹ năng trên thì có vẻ sẽ ổn để làm BA. Này nó có một cái ở trên thị trường hay có một cái yêu cầu như này, nhưng mà cái yêu cầu đó trong Tham nó sẽ không có nặng lắm, là kiến thức chuyên biệt về mặt ngân hàng. Có nghĩa là khi bạn đã có khả năng gọi là khả năng kết nối thông tin rồi, và khi đã có cái tư duy logic nó khá là ổn rồi, thì cái việc mà mình nói là mình học một cái domain kiến thức của một cái domain nào đó nó chỉ là chuyện một sớm một chiều thôi. Nên tại Tham á, thì ở những cái vai trò hạn như là associate hoặc là giai đoạn ban đầu á, thì mình sẽ không yêu cầu mọi người sẽ cần phải có kiến thức chuyên biệt về mặt ngân hàng. Mình sẽ có người đi làm việc chung với các bạn để như là guide các bạn qua những cái giai đoạn mà cần phải tiếp thu kiến thức chuyên biệt đó. Em cũng hiểu là BA không được mong đợi là sẽ phải nắm chắc nghiệp vụ ngân hàng, mà chỉ cần là tiếp thu, có khả năng tiếp thu nhanh và sẽ có người guide. Vậy thì anh có nghĩ rằng là nếu mà một BA họ có xuất phát điểm là tốt nghiệp chuyên ngành tài chính ngân hàng thì nó có họ phải coi là một lợi thế cho bạn BA đấy khi mà ứng tuyển vào công ty mình? Thì theo số liệu phỏng vấn và đã tuyển thì số lượng người background là ngân hàng là rất thấp. Đa phần là đến từ như là luật nè, kinh tế nè, có những người đến từ công nghệ thông tin luôn. Nhưng mà cái background là ngân hàng đó có 1-2 bạn, số lượng nó không nhiều, nên về mặt gọi là con số thực tế thì nó không có phải là một cái điểm gọi là bắt buộc hay là điểm cần thiết gì đó. Vậy là chúng ta đã nắm được là vậy thì ở BA chúng ta sẽ cần có những kỹ năng nào có thể trở thành BA giỏi tại Tham. Và câu hỏi tiếp theo mà em muốn đưa ra cho hai anh chị đấy là không biết là hai anh chị đã theo nghề BA được bao lâu rồi ạ? Và lý do tại sao mà anh chị chọn nghề BA chứ không phải là những ngành nghề khác? Câu hỏi này chắc là em xin phép dành cho anh Long. Well, nói chung là mình end up trong cái ngành này nó cũng không phải là vì lý do chọn lựa gì đâu, mà nó là lý do ngẫu nhiên. Nó ngẫu nhiên. Nghề chọn mình à? Nghề chọn mình đó. Ví dụ như hồi xưa mình đi làm á. Ví dụ hồi xưa mình tốt nghiệp ngành đại học kinh tế, thì trong vòng 1 năm đầu khi mà mình đi xin việc á, thì những cái công việc khi mình bắt đầu làm ở trong ngân hàng kia nọ là những cái vai trò thì mình cảm thấy là cái này thật sự là nó không phải là cái mình mong muốn. Thì bây giờ em vô trong làm ngân hàng đi, cái vị trí ban đầu có thể làm là nhân viên đứng quầy đi chẳng hạn, giao dịch viên chẳng hạn, thì mình cảm thấy mình không ra đó mình đứng được, mình không phù hợp với lại cái tố chất của mình nữa, nên sau đó mình dành một thời gian là mình bỏ luôn. Thì mình may mắn được là một cái công ty mà nó làm về ngành số hóa dữ liệu, nó nhận thì cái giai đoạn ban đầu cái starting point mình nó khá là thấp, nhưng mà mình được cơ hội mình tiếp cận với lại hệ thống thông tin. Sau đó mình bắt đầu mới đi lên dần lên, học thêm về mặt IT, học thêm một số những cái kiến thức về mặt web, về mặt system, front-end, back-end này nọ. Thì sau đó mới lên bắt đầu làm BA. Thì BA từ đó đến giờ là khoảng chừng 11 năm. Thì nó cũng là một cái không phải là cái mình mong muốn từ ban đầu, nhưng mà nó là cái ngẫu nhiên của mình chọn lựa. Cô tự đưa lại anh thì mới thật ra thì cũng có một sự trùng hợp giữa cái trải nghiệm của em với anh Long. Có nghĩa là em đến với BA không phải là em chọn nghề BA. Thực sự thì lúc mới ra trường em rất là hoang mang về cái công việc mà định hướng mình sắp tới để làm. Em gọi là gần như là bị gọi là
lạc lối, không biết là nên đi theo nghề nào. Tại vì xuất phát điểm của em ấy là em tốt nghiệp ngành tài chính ngân hàng, thì kết hợp thêm là bố mẹ em là nhân viên nhà nước nữa, thì cái định hướng mà mọi người muốn cho con mình sẽ là làm cho những cái công ty ngân hàng nhà nước ở vị trí kiểu như là kế toán hay là kiểm toán. Thì trong cái quãng thời gian mà em đi học đại học thì em đã từng có thời gian để đi gọi là trải nghiệm đến những vị trí đó, thì em phát hiện ra là em thực sự không hợp với những cái vị trí đó, tại vì nó không hợp với cái tính cách của em cũng như là cái con người của em, nên là em đã quyết định là em sẽ không theo cái định hướng của bố mẹ đặt ra cho em. Và kết quả là sau khi mà tốt nghiệp xong thì thay vì những người bạn đồng trang lứa khác của em là mọi người đi làm luôn, tại vì mọi người đã có khoảng thời gian đi làm trong lúc học đại học rồi, thì em lại có một khoảng thời gian thất nghiệp 6 tháng. Và khoảng 6 tháng này thì thực sự là một thời gian em rất là gọi là áp lực, rất là stress luôn. Và công việc và công việc BA, nghề BA đến với em trong cái khoảng thời gian đấy một cách rất là tình cờ, là em được một người bạn giới thiệu công việc BA này, và bạn ấy cũng có động viên em là có thể tham gia một khóa học nhỏ gọi là để làm foundation trước khi mà mình start vị trí BA. Thì sau khi mà học khóa foundation xong thì em cũng start từ những vị trí nhỏ nhất để có thể làm quen dần và hiểu dần hơn về cái ngành nghề BA này. Thì em đi từ vị trí intern, xong rồi em lên fresher, junior, và sau đấy em đến bây giờ thì em theo ngành BA chắc cũng được tầm hơn 3 năm rồi. Thì nó cũng gọi là nghề chọn người, là một cái duyên em đến với BA. Không biết là câu chuyện của chị Linh Mai có cùng trải nghiệm giống em là như nào? Câu chuyện của chị thì chị nghĩ có thể được gọi là chị may mắn hơn một chút. Chị làm BA từ đầu, nghĩa là chị cũng không hẳn là chị chọn mà cũng khá là tình cờ thôi. Hồi đấy là chị vẫn là học năm cuối đại học ngoại thương tài chính ngân hàng, thì có một anh người quen anh chị có giới thiệu để đi thực tập mà nghề BA. Hồi đấy thì nghe cũng chẳng biết BA là gì, hồi đấy chị nghĩ là như là cái nghề nó cũng mới đúng không anh? Tầm năm 2015 ấy. Đấy thì cũng khá là mới, nhưng mà thực tập mà thì cứ có cơ hội gì mình thử thôi, và nó cũng là liên quan đến ngân hàng thì cũng liên quan đến cái ngành chị học. Thế thì ok, chị apply, chị vẫn tự apply và tự phỏng vấn. Thì hồi đấy thực tập thấy cũng hay, và xong rồi từ đấy chị làm BA đến tận bây giờ, và cũng gần như cũng chưa bao giờ băn khoăn về việc là mình có nên làm một cái nghề khác không. Thì chị thấy cũng khá là happy. Chị làm BA từ hồi ra trường đến bây giờ, ra trường 2015, mất 1 năm rưỡi học thạc sĩ nữa thì khoảng 8 năm rưỡi. Khoảng 8 năm rưỡi làm BA. Nhưng mà chị lại không chỉ làm ngân hàng không, có lẽ là chị bắt đầu ở ngân hàng, nhưng xong đấy chị cảm giác như chị không thích ngân hàng. Chị thấy nó đôi khi hơi nhàm chán một xíu chưa đến mức độ phức tạp, nhưng chị thấy nó hơi nhàm chán và chị cảm giác chị muốn tìm hiểu những cái lĩnh vực khác. Thế là chị đã apply thử một công ty làm về giải pháp cho bệnh viện, cũng khá là hay, nó đơn giản hơn nhân sinh rất là nhiều. Chị cũng làm ở đấy được chắc khoảng đôi năm, xong rồi chị chuyển sang một công ty cung cấp giải pháp cho bảo hiểm. Đó, chị cảm giác như lúc nào chị cũng rất là hào hứng được học những cái mới ấy. Nó vẫn là những kỹ năng BA như thế thôi, nhưng mà chị được biết rất nhiều về những cái lĩnh vực khác nhau. Và hơn 2 năm trước thì chị tình cờ tìm thấy Tham và thấy chế độ tốt, như chị cũng dần bỏ qua cái mặc cảm ban đầu với cả nghề cái lĩnh vực banking và chị quyết định apply sang Tham làm, và chị vẫn thấy khá là may mắn vì chị đã tìm thấy cái con đường này. Nó cũng sẽ hơi chông gai một chút, đấy là về vấn đề gia đình. Gia đình chị cũng kiểu truyền thống giống nhà Chi, cũng kiểu công chức nhà nước, bố là công an, mẹ kế toán đấy. Thế thì khi mà mẹ chị hỏi chị làm gì, bảo làm BA, mẹ chị bảo BA là gì hả con? Xong rồi giải thích một hồi, xong rồi mẹ chị bảo nhưng mà công ty thì toàn là công ty nước ngoài, nên lỡ họ đóng cửa thì biết làm gì. Mẹ chị khá là lo, mẹ chị muốn chị làm giáo viên tiếng Anh thực tế. Thế xong rồi sau một hồi chị giải thích thì mẹ chị cũng thấy là thế thì ngày xưa mẹ cũng làm BA đấy, tại vì ngày xưa mẹ chị làm kế toán thì sẽ có một cái phần mềm kế toán hồi đấy cũng số hóa một chút, thì mẹ chị bảo ngày xưa mẹ cũng làm như thế, cũng nói chuyện với cả mấy bạn IT, thế thì mình cũng giống BA. Và dần dần mẹ chị phá bỏ được cái định kiến đấy và không cản trở chị làm BA nữa, không bắt chị làm giáo viên nữa. Và một chút thế thôi, chị cũng coi như là thuận lợi ha. Cho con đường làm BA. Mỗi người đến với nghề BA thì nó giống như là một duyên và có một cái
con đường khác nhau. Có thể là lúc đầu có những người là không có mục đích chọn sẵn ngành BA để theo từ đầu, mà nó đến từ giữa chừng cuộc sống của họ. Nhưng mà có những người mà có may mắn hơn là khi mà họ ra trường, họ đã được có người giúp và định hướng theo ngành BA này từ đầu, thì đó cũng là một lợi thế đối với họ. Thì câu hỏi thứ hai của em là định hướng phát triển trong ngành BA là mình sẽ có những định hướng nào? Tại vì hiện tại theo level hiện tại của BA là mình có 3 cấp độ là Junior, Middle và Senior. Vậy thì khi mà một người đã đạt được đến mức độ là Senior rồi, vậy thì cái định hướng, cái cơ hội phát triển nghề nghiệp sau này của họ có thể phát triển theo những cái con đường nào? Thì không biết anh Long có thể giúp em trả lời câu hỏi. Nếu mà vẫn đi tiếp con đường của Tham á, vẫn trong cái gọi là cái career ladder của BA tại Tham á, thì nó sẽ là người BA lead, và sau đó thì nó sẽ đến vai trò kinh doanh là business architect. Thì cái người lead đây á, cái vai trò nó sẽ khác cái người senior một chút. Thì mọi người để ý hồi xưa á, là cái người senior á, là một cái gọi là excellent contributor đây, nhưng mà nó là individual person thôi. Nhưng mà khi mà đến lead á, thì em sẽ có một cái nhóm ở phía sau, là cái đích đến cuối cùng của em á, làm sao em có thể sử dụng những cái kiến thức, kỹ năng em đang có để em tăng cái capacity của nguyên cái team ở phía dưới em. Thì đó là cái vai trò lớn nhất của người BA lead. Và sau đó thì đến architect là nghĩa là lo nguyên cả cái hệ thống banking này luôn, và cả bên những cái area, nghĩa là tất cả những cái area trong ngân hàng. Còn nếu mà phạm vi ngoài Tham á, thì ví dụ như mình thấy khi mình đã có khả năng mình phân tích rồi á, mình có khả năng mình nhìn nhận, nghĩa là trong những công việc tại Tham nó cung cấp cho mình những cái kỹ năng về mặt kinh doanh, về mặt suy nghĩ, về mặt gọi là phân tích dữ liệu, nhìn nhận số liệu này cái nọ, thì sau đó mình ra mình làm những ngành nghề khác thì anh không nghĩ nó sẽ có cái cản trở đó. Nghĩa là ví dụ như là mình làm trong lĩnh vực chẳng hạn như e-commerce, hoặc là mình làm trong những cái lĩnh vực mà yêu cầu mình phải phân tích kinh doanh này kia nọ, thì anh nghĩ là mình có thể làm được hết, nên nó sẽ không có cái chướng ngại gì đó. Em nghĩ là BA mà muốn thiên về nghiệp vụ có thể làm PO, BPM ha. Thì nếu mà đi chuyên sâu về mặt product á, thì dạng như là sẽ chuyển qua công việc của PO và BPM thì nó sẽ chuyên sâu về mặt product, nghĩa là mình sẽ đứng ở vai trò của người user, mình làm sao phát triển product. Nó sẽ tùy vào thế mạnh cũng như là định hướng hay là cái sở thích cá nhân. Không biết là anh chị đã làm việc và gắn bó tại Tham bao lâu rồi? Anh là gần 6 năm đó, tháng 12 là 6 năm. Vậy thì lý do nào mà khiến anh có một sự gắn bó lâu dài như vậy với Tham? Chắc nghĩ cái mục tiêu lớn nhất là mình vẫn thấy những cái đích đến của công ty nó vẫn phù hợp với lại cái mong muốn của mình. Ví dụ như là anh đến từ cái thời điểm sơ khai nhất là mới dựng cái ngân hàng của bên South Africa lên, thì nó ở phía đầu tiên của mình ở bên Việt Nam mình làm là chuyên về mảng gọi là front-end integration. Sau đó thì một khoảng chừng 2 năm sau á, thì đó là mình mới take cái phần back-end với những cái hệ thống core banking về Việt Nam mình làm. Và sau đó thì nó đến cái GoTham nó đi vào, bắt đầu mình dựng nguyên cái ngân hàng của GoTham lên. Và đến thời điểm này thì cái đích đến của nó là cao hơn nữa, thành gọi là multi-country. Làm sao đó mình dựng được một cái gì đó mình có thể triển khai ở nhiều quốc gia, thì cái đích đến của nó càng ngày nó càng cao lên, và cái đó nó phù hợp với lại cái mong muốn của mình muốn có những cái thử thách nhất định. Chị Mai thì như lúc nãy em có để ý thì có nói là chị đến 2 năm, hơn 2 năm rồi. Thì thật ra 2 năm cũng là một khoảng thời gian cũng gọi là nhiều. Thì không biết là lý do gì mà chị quyết định là gắn bó và ở lại đến Tham đến tận bây giờ? Chị làm một Tham khoảng 2 năm 4 tháng hơn. Chị vẫn thấy khá là happy với cái lựa chọn này. Thì thứ nhất là chị thấy chị vẫn đang học hỏi được khá là nhiều ở đây. Chị thấy may mắn được làm việc với rất nhiều người tài giỏi, Thanh Long, rất nhiều người tài giỏi các lĩnh vực khác, kiểu kể cả là các bạn lập trình viên hay là PO, PPM, họ có nhiều tư duy rất là, có những thứ mà mình có thể học được rất là nhiều, mình rất là ngưỡng mộ. Cái thứ hai là cái domain banking nó cũng là một cái khá là hay ho, nó rất là nhiều thứ và mình có thể học hỏi gần như là chắc không biết bao giờ mới hết cái để mà học. Đấy là vì môi trường làm việc ở Tham rất trẻ trung, năng động và vui vẻ, mọi người cũng rất hỗ trợ lẫn nhau trong công việc.
thì đấy là một cái yếu tố khá là quan trọng. Những cái người làm việc cùng mình có cùng cái định hướng với mình hay không, và có sẵn sàng hỗ trợ nhau trong công việc hay không. Tại vì cái này công việc này không phải là cứ mình làm xong việc của mình là xong, mà sẽ luôn luôn là đồng hành cùng với nhau. Thế nên là đồng nghiệp cũng rất quan trọng nha. Chế độ của công ty chị thấy cũng khá là tốt so với các công ty khác trên thị trường. Khi mà mình thấy happy, mình thấy mình vẫn đang học hỏi, vẫn đang có cái để phát triển, đúng rồi, thì mình cũng không có nhu cầu ngó nghiêng xung quanh xem những công ty khác như thế nào nha. Thì đấy là một trong những lý do mà chị vẫn happy. Còn là cá nhân với bản thân em thì em đến thời điểm hiện tại thì em gia nhập Tham cũng được gần 3 năm rồi. Thì cái cơ duyên mà em đến với Tham thực ra nó cũng rất là tình cờ thôi, là em lại một người bạn giới thiệu Tham với mình. Thì nhưng mà để ở lại và gắn bó lâu á, thì em nghĩ quan trọng là môi trường văn hóa và con người ở đây. Thì về môi trường thì như chị và anh Long có chia sẻ á, thì môi trường đây là một môi trường nó khá là năng động, cởi mở, và nó giúp mình có cơ hội tiếp xúc với nhiều người đến từ những quốc gia khác nhau, và từ đấy nó cũng cho mình cơ hội phát triển và được thực hành nhiều hơn. Ngoài ra thì về khía cạnh con người thì về nội bộ team nói chung nói riêng thì em thấy là trong team mọi người khá là đoàn kết, gắn bó lẫn nhau và luôn luôn gọi là sẵn sàng hỗ trợ khi mà mình gặp vấn đề trong công việc. Và đặc biệt hơn thì em rất ấn tượng một điều này của công ty mình, đấy là trước đây khi mà làm việc ở những công ty cũ ấy, cái mối quan hệ giữa mình và sếp nó luôn luôn có một cái rào cản rất là to luôn. Tại vì hồi trước đây em làm em rất sợ khi mà mình phải trao đổi những cái khó khăn mình đang gặp phải, hay là những cái lỗi lầm mình đã chót mắc phải với sếp. Tại vì em sợ là sếp sẽ luôn gọi là có một cái nhìn xấu về mình và không ghi nhận mình nữa. Nhưng mà tại Tham thì em không có cái trải nghiệm đấy, mà em cảm thấy là mình rất là gọi là sẵn sàng cởi mở và dám nói lên được những cái khó khăn mình đang trải qua và hỏi ý kiến, sự trợ giúp khi mà em cần nhất. Anh luôn support để anh Long. Trong cái khoảng thời gian đầu chị mới vào công ty thì không biết là chị có gặp những khó khăn trong quá trình tìm được sản phẩm cũng như là tìm được cái của công ty học với Việt Nam không? Như nãy chị có chia sẻ thì chị là người khá thích tìm hiểu những cái lĩnh vực khác nhau để học hỏi. Thế nên là khi vào Tham mặc dù đã sẵn sàng với tinh thần là sẽ cần phải học thêm khá là nhiều về cái lĩnh vực ngân hàng. Trước đó chị đã từng mất 4-5 năm không có làm gì cái phần nào hết, nhưng mà khi vào đây thì vẫn thấy là wow, ngân hàng có khá là nhiều kiến thức mình đã chuẩn bị từ trước rồi. Vì cái ngân hàng nó có rất nhiều cái area nhỏ mà chỉ học trong sách vở thôi thì chắc chắn mình sẽ không thể làm biết hết được. Thì khi mà đi vào thực tế mình mới gọi là nhiều điều khá là hay ho. Học qua cái tài liệu mà các bạn như trước để lại, học qua mạng những cái việc chung thông tin. Nhưng mà vì cái ngân hàng mà chị làm thì mới vào gọi là ngân hàng của Nam Phi, nên có rất nhiều cái nó khác với Việt Nam ấy. Thế cũng hay, cũng thử thách, em cũng cần khá nhiều sự hỗ trợ từ các bạn đã vào trước. Hồi đấy khi chị vào thì chỉ có một bạn line manager, một bạn buddy, nên là bất cứ những cái gì mà chị thắc mắc, chị không tự tìm hiểu được, chị sẽ có sự hỗ trợ từ cả bạn đấy. Cũng làm cho cái khởi đầu của chị nó suôn sẻ hơn rất nhiều. Vậy thì không biết đối với anh Long, trong những cái khoảng thời gian đầu mà anh mới gia nhập Tham á, thì anh mất tầm bao lâu thì có thể gọi là theo được tiến độ của công ty cũng như là hiểu được cái sản phẩm của công ty đang làm sao? Chắc cũng vài tháng á. Tại vì trong cái thời điểm mình anh join Tham á, là cái thời điểm đó là bắt đầu chuyển giao cái lượng công việc khác, như nãy nói, đầu tiên mình chỉ làm front-end integration, sau đó thì có những công việc khác về liên quan đến back-end, core banking ở đó bắt đầu chuyển về Việt Nam. Thì trong thời điểm mà chuyển giao như vậy á, thì một người ở đây người ta cần phải tìm hiểu những cái phần mà trước giờ mình chưa bao giờ được làm, nên cái thời gian chẳng hạn như mình phải đi tìm hiểu core banking, mà kiểu những cái hệ thống mà liên quan đến core banking này nọ, thì cái thời gian đó mình phải làm như là một mặt là mình tự đi tìm hiểu, mình tự làm, mình tự xin đặt cao và mình testing này nọ,
mình cũng phải hỏi bên cái làm việc chung với các bên liên quan, ví dụ bên Savica để coi người ta chuyển giao kiến thức về cho mình, thì cái thời gian nó cũng khá là lâu, mấy tháng. Thì nó nghe là tại vì nói giống như là em có tưởng tượng là mọi người ở đây không ai biết gì về những cái mảng đó, mọi người giống như là giấy trắng vậy, thì mọi người bắt đầu đều tự chạy, mỗi người chạy một cái phần riêng nào đó của mình và làm việc ở bên kia. Thì cái thời gian mà mình nói là mình catch up được cái tốc độ công việc của bên kia là nó thời điểm ban đầu nó rất là khó khăn. Thì đó, nhưng mà nó cũng qua đó. Dạo gần đây em thấy team BA mình có launch một cái series video training. Thì trong cái series đấy thì em thấy là mình đang có sự tổng hợp về những cái gọi là high level cũng là overview của từng sản phẩm của công ty mình đang làm trong cái chuỗi series đó. Thì không biết là nguồn cảm hứng từ đâu mà DBA có thể có cái ý tưởng là tạo ra một cái series video training như vậy? Nó đến từ cái nhu cầu là khi mình có một cái người mới vào thì cái thời gian họ catch up với lại những cái kiến thức, những cái domain rồi làm banking nó khá là lâu, và nó cần phải có người đi theo làm việc cùng với người đó, thì cái thời gian mà vừa cái người đi kèm với người đó thì cái thời gian nó mất khá là nhiều. Thì đó là lý do tại sao mình nghĩ là mình nên có một cái cách nào đó để mà rút ngắn cái thời gian training và đỡ mất cái công của người trainer cứ train đi lại hoài. Thì mình mới suy nghĩ ra là mình sẽ làm một cái video training, và trong đó cái video nó không đơn thuần chỉ là chữ viết nữa, không đơn thuần là viết thành một cái slide PowerPoint mấy chục trang rồi bắt người kia ngồi đọc nhưng không biết khi nào mới xong. Thì nó sẽ là một cái video, nó là interactive video, thì trong đó sẽ có giới thiệu lại là ok cái bối cảnh của những cái feature mình đang làm là gì, rồi những cái kiến thức chung mình phải có là gì, tại sao mình cần phải làm những cái điều đó, thì nó sẽ được mô tả qua cái video đó. Thì hy vọng, không phải hy vọng nhưng mà mình sẽ có những cái gọi là cái nhận xét khả quan về cái video đó từ những cái người mà người ta đọc qua cái video đó rồi. Thì đó, thì mục tiêu của họ là làm sao họ tiếp cận những kiến thức chung cách nhanh nhất, tránh bị gọi là cái người trainer họ lặp đi lặp lại cái kịch bản training hoài. Cái mà mình tạo ra một cái serial video training thực sự rất là phù hợp, và đặc biệt là dành cho những người mới, những mới onboard ở trong công ty Việt. Bởi vì nó cũng như anh nói là nó sẽ giúp những người mới rút ngắn thời gian để họ có thể gọi là hiểu được sản phẩm, cũng như là bắt nhịp được ứng dụng công ty mình cách nhanh nhất và có thể vào dự án thực hành luôn. Vậy thì trong quá trình anh chị làm việc ở Tham thì không biết là anh chị có một cái kỷ niệm nào rất là đáng nhớ không? Đáng nhớ à? Sẽ chưa bao giờ được sự. Chính là năm ngoái chị có làm cái sản phẩm Pay2ID ở Vinamilk. Thì cái sản phẩm này thì cơ bản nha, tóm tắt thì nó sẽ là một cái tính năng để có thể chuyển tiền cho thành viên của một cái tổ chức nào đó khi mà có yêu cầu tổ chức. Thì cái tổ chức mà bọn chị làm cái phát triển cái tính năng này ấy, là tổ chức của chính phủ tên là SASA. Tổ chức này chuyên cung cấp những cái khoản tiền trợ cấp cho người dân nghèo kiểu vậy. Thì có một lần chị đọc được cái review trên mạng về cái sản phẩm Pay2ID đấy, thì có một cái câu chuyện khá là ấn tượng. Đấy là một anh ấy chia sẻ là anh ấy rất biết ơn ngân hàng vì có cái tính năng này. Tại vì những cái người nghèo được đấy là như trợ cấp Covid hay sao đấy, thì không phải ai cũng có thể đủ khả năng, nên là cũng không thể đi đến cái ngân hàng để mở tài khoản thì nó sẽ thủ tục rất là lòng mỏi và rất tốn thời gian, nhưng đôi khi cũng sẽ mất nhiều chi phí, họ cũng sẽ không sẵn sàng làm điều đó. Thì với Tham thì bạn ấy có thể dễ dàng mở tài khoản và hàng tháng được nhận tiền. Bạn ấy có chia sẻ là trước đây khi chưa có Tham thì hàng tháng thì đến ngày nhận tiền bạn ấy sẽ phải đến rất sớm và đi rất là xa để xếp hàng nhận những cái khoản tiền trợ cấp như thế. Thì mỗi tháng các bạn ấy sẽ sống chỉ bằng cái tiền trợ cấp đấy thôi, nên là rất là khó khăn, rất là vất vả, và họ cần phải đến những tiền sớm để có tiền trang trải cho ngay cái ngày đấy luôn ấy. Thì bây giờ khi có Tham rồi, bạn ấy sẽ chỉ cần chờ đến ngày thôi và tiền sẽ về tài khoản, và cái ngân hàng Tham cũng hỗ trợ rút tiền rất là dễ dàng ở các cái cửa hàng tiện lợi. Thế nên là bạn ấy kiểu cảm ơn Tham rất là nhiều vì đã giúp cuộc sống bạn ấy dễ dàng hơn và đã mang lại rất là nhiều lợi ích cho mình. Cảm thấy cái việc của mình làm nó cũng rất là ý nghĩa. Có rất nhiều người họ appreciate nó, họ rất là quan trọng cái điều đấy. Thấy rất là vui. Không biết còn anh Long thì nào
nếu mà tính cả những cái kỷ niệm mà ăn bờ ngủ bụi để khi deploy thì nó có một cái đợt mà khi mình triển khai mình launch GoTime á, khi mà Nay đứng trên sân khấu này kia, có ông Lance Gokongwei chuẩn bị lấy cái thẻ ra khỏi kiosk, mà cái không biết có một cái vấn đề gì đó mà cái thẻ nó ra hơi chậm một xíu, xong rồi mình ngồi bên nhà mình á, mình nhìn cái màn hình đó, mình coi ông đó ông lấy ra, mà bên phía mình ông biết ông có run không, mình ngồi bên phía mình ngồi run quá trời luôn. Không biết là sợ cái thẻ mà nó không ra được, rồi nguyên cái tập thẻ nó bị bể mặt rồi như thế nào. Nhưng mà nó là moment of truth. Thì mình ngồi bên đây mình thấy cái đó, mình thấy cái sản phẩm của mình nó được deploy, nó được launch rồi. Có những cái thứ mà mình cảm thấy là mình rất là hồi hộp khi mình coi cái người thực người ta sử dụng cái sản phẩm nó như thế nào. Thì cái đợt đó là cái đợt mình cảm thấy rất là Trong cái buổi mà anh nói là ông Lance Gokongwei gọi là livestream tạo thẻ ngay trên cái stage, thực ra hôm đấy em cũng rất là lucky được có mặt ở bên Philippines để có thể chứng kiến cái thời khắc đấy. Thì như anh nói là có một vài giây cái thẻ nó không chịu ra, thực sự là mọi người ở dưới giống như nín thở luôn và kiểu ngồi cầu nguyện ra đi. Thật ra nó cũng là một kỷ niệm đáng nhớ đối với em, tại vì em được tận mắt chứng kiến và cũng như là cảm nhận được cái khoảnh khắc mà khi mà sản phẩm mình gọi là dồn rất là nhiều tâm huyết vào, cuối cùng đến ngày mà launch và đến tay em user. Và vừa rồi là những chia sẻ vô cùng quý giá đến từ những người rất là đạo cột trong nghề BA. Và thông qua tập này thì mình cũng mong muốn rằng là các bạn, những người đang tìm hiểu về BA có thể hiểu được hơn về ngành nghề BA nói riêng và cũng như là vai trò của BA nói chung trong hệ thống bộ máy định. Và vậy là tập của ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở tập sau.